Xin kính chào tất cả các bạn. Chúc các bạn một ngày bình an và vui vẻ. Thưa các bạn, nội dung video ngày hôm nay mình xin chia sẻ cùng các bạn một phương pháp làm cây của mình. Đó là làm nở phần đế và phần gốc của cây lộc vừng. Mình sẽ tác động một lực vật lý lên phần gốc cây để phần gốc cây nở lớn ra. Phương pháp này đi ngược lại với phát triển tự nhiên của cây nên mình không thích lắm. Tuy nhiên mình cũng xin chia sẻ, biết đâu được trong trường hợp cây cụ thể nào đó buộc phải dùng đến phương pháp này và một bạn nào đó sẽ dùng phương pháp này lại đạt hiệu quả thẩm mỹ rất là cao. Thì cụ thể như thế nào mời các bạn theo dõi sau đây. Đây là cây lộc vừng mình chiết cành và nuôi cũng được nhiều năm rồi. Cây đang ở giai đoạn tạo hình. Mình nuôi thêm thân để lập ngọn và các chi cành để tỏ ra các hướng. Phần rễ theo mình quan sát thì đã phát triển gần như là hoàn thiện. Rễ tơ bên trong bầu rất là khỏe và cây cũng rất là khỏe và cành lá. Mình rất ưng ý về cái bộ rễ phát triển như vậy. Tuy nhiên phần gốc cây thì mình nhận thấy phần dưới và phần trên này tương đối đều nhau. Nếu phần bên dưới nở lớn hơn phần trên này thì nhìn cây sẽ đẹp hơn. Có một phương pháp làm nở phần đế của lộc vừng là phương pháp tự nhiên. Phương pháp này rất đơn giản, các bạn chỉ cần trồng cây xuống đất, chăm bón đầy đủ thì theo thời gian với bộ rễ khỏe như vậy, mọc đều xung quanh như vậy thì phần đế này sẽ nở lớn lên, lớn hơn nhiều so với phần thân trên này. Các bạn có thể quan sát thấy cây lộc vừng này trồng đất nhiều năm rồi. Lúc đầu mới trồng thì phần thân trên này và phần gốc dưới này to gần như đều nhau, nhưng theo thời gian với bộ rễ phát triển đều xung quanh như thế này thì làm cho phần gốc nở rất là lớn và phần thân trên thì nhỏ hơn. Tuy nhiên với phương pháp trồng tự nhiên thì sẽ tốn rất nhiều thời gian và buộc chúng ta phải kiên trì. Hôm nay mình sẽ chia sẻ một cái phương pháp tác động trực tiếp lên cái phần gốc cây. Cụ thể là mình sẽ cưa một đoạn từ bên dưới gốc cây lên đến giữa thân cây là khoảng bằng 3 lần đến 4 lần cái bề ngang của cái gốc cây. Rồi sau đó dùng một cái nêm gỗ nêm vào phần gốc cây để cho phần gốc cây mở rộng ra. Thì cái phương pháp này liệu có ảnh hưởng gì đến cây hay không thì mình sẽ chia sẻ ở cuối cái video. Còn bây giờ mình sẽ thực hiện cái thao tác là tách gốc cây ra làm hai. Mời các bạn cùng đón xem. Mình đã thực hiện xong việc thứ nhất là cưa một đoạn từ dưới gốc lên tới gần nửa thân. Thì bây giờ mình sẽ nêm một cái nêm gỗ vào giữa đây để tách cái phần đế này ra làm hai. Thì trước tiên mình lưu ý các bạn là khi mình chia
cái thân ra làm hai để mình cưa, thì phải để ý một xíu là rễ của hai bên phải khỏe và nó phải đều nhau, chỉ vậy thôi. Các bạn chú ý nè, khi mình nêm vào thì có thể là nó sẽ nứt lên tới trên này, cũng không sao, các bạn đừng lo lắng quá. Nếu mà kỹ lưỡng thì trước khi nêm có thể buộc kẽm quanh đây. Mới đầu nhìn vào thì hơi mất thẩm mỹ, nhìn không có được đẹp lắm, nhưng mà theo thời gian thì những cái vết sẹo này nó tuy nó không liền hẳn qua bên này, nhưng mà nó sẽ cuốn hai bên, nó sẽ cuốn lại, vẫn có cái khe hở giữa đây, nhưng mà nó vẫn đạt được cái nét đẹp của riêng nó. Thì bây giờ mình sẽ giới thiệu với các bạn một cái cây mà mình đã làm thành công và nó cũng đã cuốn ở cái vị trí cắt như thế này rồi, nó đã cuốn lại rồi. Đây là cái cây mình đã tiến hành cắt và chẻ cái phần đế ra. Thì đến hôm nay thì nó đã khỏe mạnh và cái phần vỏ cuốn gần như là sát nhau rồi. Thì mình nhận thấy nó đạt cái hiệu quả thẩm mỹ, nên mình mới quyết định chia sẻ cái video và mình làm cái cây nhỏ bên kia. Thì mình giới thiệu cái cây này các bạn xem qua để các bạn thấy được nó vẫn đạt cái nét đẹp khi mà mình chẻ cái phần đế ra như vậy. Thì sau khi quan sát cây kia thì các bạn cảm nhận như thế nào? Phương pháp này nó cũng có một cái nét đẹp riêng. Tuy là nó không đẹp một cách tự nhiên, nhưng mà cũng có thể sử dụng đối với một số trường hợp cây nhất định. Bây giờ mình sẽ nói tất cả những lưu ý trong cái thao tác làm. Thì đầu tiên đó là cái việc mình chia cái thân ra làm hai, thì các bạn chú ý là phải chọn hai phần rễ hai bên phải đều nhau và phải khỏe là một. Thứ hai là vết cắt càng ngọt càng tốt, hãy dùng cái cưa thật là bén. Tiếp theo là bôi keo thật là kỹ lưỡng, bôi hết tất cả những vị trí mà thân gỗ phơi ra môi trường bên ngoài. Thì bây giờ mình sẽ giải thích cái phần này. Thân gỗ
tuy là tế bào chết nhưng nó có những đường ống dẫn nước từ rễ lên trên ngọn cây, lên trên lá cây. Nó là tế bào chết, nó dẫn nước suốt cái cuộc đời của nó, nhưng nó không bị nước làm ảnh hưởng. Vì sao? Bởi vì bản thân trong tế bào nó có cái khả năng chống thấm riêng, nó có chất chống thấm riêng của nó. Tuy nhiên khi phơi ra cái môi trường bên ngoài như thế này thì theo thời gian dưới tác động của môi trường bên ngoài như là ánh sáng, ánh nắng gì đó, thì cái phần mà chống thấm nó sẽ bị ảnh hưởng và nó sẽ bị thối rữa dần. Và cứ như vậy nó sẽ hư hết cái phần lõi gỗ. Nên khi mình phơi cái lõi gỗ ra bên ngoài như vậy, mình phải bôi chống thấm để bảo vệ cái lớp gỗ. Phần tiếp theo, cắt như thế này có ảnh hưởng đến cái việc sinh trưởng của cây hay không? Thì đầu tiên mình sẽ nói về cái phần mà lưu dẫn các chất trong cây. Thì đầu tiên, cây sẽ dẫn nước và muối khoáng từ rễ lên trên lá, trên ngọn cây, thông qua cái lõi gỗ bên trong. Rồi từ cái lá cây, ngọn cây đó sẽ lưu dẫn những cái chất dinh dưỡng đã được tổng hợp xuống khắp cơ thể và xuống rễ thông qua cái lớp vỏ cây, bên dưới cái lớp vỏ cây, ở ngoài lớp lõi gỗ và bên trong cái lớp vỏ cây. Thì việc mình cắt như thế này thì không ảnh hưởng đến việc lưu dẫn nước và muối khoáng từ dưới rễ lên trên ngọn cây. Bởi vì mình đã nói ở khúc đầu là rễ hai bên phải đều, thì cái vị trí một nửa thân bên này sẽ được cái hệ rễ bên này đảm nhiệm. Một nửa thân bên này sẽ được cái hệ rễ bên này đảm nhiệm cái việc là hút nước và muối khoáng, rồi truyền vào lõi gỗ đi lên. Bên này sẽ hút nước và muối khoáng, truyền vào lõi gỗ và đi lên. Thì tương tự, từ chất dinh dưỡng từ trên lá được tổng hợp sẽ truyền dưới cái lớp vỏ này và đi xuống đều ra hai bên, thì nó sẽ không ảnh hưởng đến việc dẫn truyền các chất trong cây. Vậy còn vấn đề nữa hay không? Thì còn một vấn đề, đó là sự dẫn truyền ngang. Mình ví dụ như các bạn sau này ươm trồng không khỏe, cái hệ rễ bên này bị yếu đi và chết đi, thì cái phần dẫn truyền các chất từ dưới rễ lên trên của khúc bên này sẽ bị ảnh hưởng. Tuy nhiên lên đến trên này thì nước và muối khoáng được dẫn truyền phía bên này sẽ được truyền ngang qua và tiếp tục đi lên. Khúc này không ảnh hưởng. Bây giờ mình sẽ nói tới phần cuối cùng, đó là cái phần mà chăm sóc. Thì chăm sóc thì nó cũng bình thường thôi, nhưng mà tốt nhất là nên thả đất. Bởi vì thả đất thì những lúc mà bận rộn mình không có tưới được nước đảm bảo thì cái rễ nó sẽ tự tìm nước ở trong cái đất là một. Thứ hai nữa là cái hệ dinh dưỡng mình sẽ không đảm bảo được cái dinh dưỡng mình cung cấp đầy đủ, thì bên môi trường đất sẽ tự cung cấp cho cây. Và một điều nữa, mình sẽ không dùng đến hóa chất hoặc là bất kỳ cái loại thuốc nào trong khi nuôi dưỡng cái cây này, bởi vì cây này cũng tương đối khỏe rồi, và vườn của mình, cái hệ sinh thái đất của mình tái tạo cũng tương đối là tốt cho cây phát triển. Tuy nhiên nếu mà các bạn cần một cái phương pháp hỗ trợ nào đó thì mình cung cấp, thì các bạn có thể dùng amino acid. Amino acid là thành phần mà nó sẽ kiến tạo nên protein, và từ protein nó sẽ kiến tạo nên các tế bào. Thì amino acid đó, không biết mình đọc đúng hay không, thì cái chất đó thì nó sẽ được cây tự tổng hợp. Tuy nhiên khi tổng hợp thì nó sẽ tốn một cái lượng năng lượng rất là lớn. Thì trong cái thời gian mà cây đang như thế này thì cứ xem như là cây đang bị tổn thương đi,
thì để tiết kiệm cái năng lượng của cây vào việc khác, thì cái việc mà tổng hợp amino acid đó thì cây sẽ không cần phải làm nữa, không tốn năng lượng nữa, mà mình sẽ bón trực tiếp cho cây để cây sẽ dùng cái năng lượng của cây làm việc khác, không cần phải dùng năng lượng để tổng hợp ra amino acid và từ amino acid đó tạo thành các thành phần trong cây. Thì cái tác dụng mà của amino acid thì các bạn có thể tìm trên Google sẽ đầy đủ hơn, đầy đủ các thông tin và cách dùng hơn. Mình chỉ cung cấp để các bạn tra cứu. Một điều mình nói nữa là amino acid sẽ làm cho vết thương lành rất nhanh. Keo khô rồi thì bây giờ tiến hành mình trồng thôi. Các bạn cứ trồng bình thường. Giá thể trồng là gì? Nếu có compost, compost là phân xanh, là phân ủ từ rác của vườn, lá cây, cành cây non vân vân. Có compost thì càng tốt. Còn nếu không có compost thì có thể sơ dừa, chấu đen, sỉ than, vân vân, những loại mà nó thiên về thực vật và hữu cơ sẽ rất là tốt. Rồi trồng ở đâu? Lúc nãy mình nói rồi, các bạn có thể trồng xuống đất để cây tự sinh trưởng, tự lấy dưỡng chất hoặc lấy nước, đề phòng trường hợp các bạn bận không thể cung cấp cho cây được. Phần này là dành cho những bạn kiên trì coi đến cuối clip. Bạn để ý một xíu ha. Nếu chúng ta để cái cây nằm như vậy thì nên chia hai nửa theo chiều ngang, là mình đang chia theo chiều ngang như vậy, chứ không nên chia hai nửa theo chiều dọc. Có nghĩa là các bạn cắt một đường như vậy, cắt một đường như vậy, rồi sau đó chia trên chia dưới thì nó sẽ không đẹp. Nên chia theo chiều ngang, cắt một đường chia theo chiều ngang. Thì đó chỉ là kinh nghiệm mình đã làm cái cây bên kia thôi. Thì nếu các bạn có khả năng chia theo chiều dọc và tạo ra cái nét thẩm mỹ riêng thì cứ làm.